Giá tiêu đang âm thầm tăng trở lại, liệu đây có phải cơ hội vàng để bà con chốt lời đúng thời điểm không? Kính chào quý bà con và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, ngày 21 tháng 03 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con những thông tin mới nhất về thị trường hồ tiêu trong nước và thế giới, nhằm giúp bà con nắm bắt kịp thời xu hướng và có những quyết định phù hợp trong sản xuất cũng như tiêu thụ nông sản. Trong những ngày gần đây, thị trường hồ tiêu đang có những chuyển biến tích cực hơn so với giai đoạn trước. Giá tiêu nội địa bắt đầu xuất hiện tín hiệu phục hồi nhẹ, cho thấy lực cầu đang dần quay trở lại sau một thời gian thị trường trầm lắng. Dù mức tăng chưa mạnh, nhưng đây là dấu hiệu quan trọng cho thấy thị trường đang dần lấy lại cân bằng. Quan sát thực tế tại các vùng trọng điểm cho thấy giá tiêu không tăng đồng loạt mà có sự phân hóa rõ rệt giữa các khu vực. Một số địa phương đã ghi nhận mức giá nhích lên tương đối nhanh, trong khi nhiều nơi khác vẫn duy trì ở mức thấp hơn. Điều này phản ánh sự khác biệt về nguồn cung, nhu cầu thu mua cũng như hoạt động của các thương lái tại từng khu vực. Đáng chú ý, hiện tượng ém giá vẫn còn xuất hiện ở một số điểm thu mua. Có nơi giá thực tế thấp hơn mức thị trường từ vài nghìn đồng mỗi kg. Đây là yếu tố bà con cần đặc biệt lưu ý để tránh bán ra ở mức giá chưa phù hợp, ảnh hưởng đến lợi nhuận. Ở góc độ xuất khẩu, giá tiêu của Việt Nam vẫn đang duy trì trạng thái ổn định và chưa có sự điều chỉnh đáng kể. Xu hướng đi ngang trong thời điểm này cho thấy các doanh nghiệp vẫn đang thận trọng, chờ đợi thêm tín hiệu từ thị trường quốc tế trước khi có những động thái rõ ràng hơn. Trên thị trường thế giới, giá tiêu tại các quốc gia sản xuất lớn như Indonesia, Brazil hay Malaysia cũng chưa ghi nhận biến động đáng kể. Sự ổn định này cho thấy cung cầu toàn cầu đang ở trạng thái cân bằng. Chưa xuất hiện yếu tố đột biến đủ mạnh để tạo ra xu hướng tăng hoặc giảm rõ ràng. Dưới góc nhìn của chuyên gia nông nghiệp, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường hồ tiêu đang bước vào giai đoạn tích lũy. Đây là giai đoạn mà giá có thể dao động nhẹ, tạo nền tảng cho một xu hướng mới trong thời gian tới. Khi lực cầu tiếp tục cải thiện, khả năng cao giá tiêu sẽ dần được đẩy lên ở nhiều khu vực. Tuy nhiên, bà con cũng cần giữ sự thận trọng cần thiết. Việc giá tăng nhẹ trong ngắn hạn chưa đủ cơ sở để khẳng định một chu kỳ tăng mạnh đã hình thành. Thay vào đó, bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường, đặc biệt là các yếu tố liên quan đến xuất khẩu và nhu cầu tiêu thụ toàn cầu. Bên cạnh đó, việc nâng cao chất lượng sản phẩm, kiểm soát chi phí và lựa chọn thời điểm bán hợp lý vẫn là yếu tố then chốt giúp tối ưu lợi nhuận. Không nên phụ thuộc hoàn toàn vào biến động giá mà cần có chiến lược dài hạn. Tổng thể, thị trường hồ tiêu ngày 21 tháng 03 năm 2026 đang cho thấy tín hiệu phục hồi bước đầu, với xu hướng tăng nhẹ nhưng chưa thực sự bền vững. Nếu các yếu tố thuận lợi tiếp tục duy trì, thị trường hoàn toàn có thể bước vào giai đoạn tăng trưởng rõ ràng hơn trong thời gian tới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước thu mua hồ tiêu tại một số kho, để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định phù hợp cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá tiêu trong nước đang có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong vài ngày gần đây. Thị trường nội địa phục hồi nhẹ, có tín hiệu tích cực. Thị trường xuất khẩu và thế giới tiếp tục đi ngang, ổn định. Giá giữa các khu vực có sự chênh lệch, một số nơi bị mua thấp hơn giá thị trường từ 2.000 đến 3.000 đồng trên kg. Giá tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen 500G trên lít là 6.300 đô la trên tấn. Tiêu đen 550G trên lít là 6.400 đô la trên tấn. Tiêu trắng là 9.050 đô la trên tấn. Xu hướng đi ngang, chưa có biến động. Giá tiêu thế giới. Indonesia. Tiêu đen 6.994 đô la trên tấn. Tiêu trắng 9.260 đô la trên tấn. Brazil. Tiêu đen 6.500 đô la trên tấn. Malaysia. Tiêu đen 9.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng 12.100 đô la trên tấn. Thị trường thế giới ổn định, chưa thay đổi. Giá tiêu trong nước. Đắk Lắk 142.000 đến 143.000 đồng trên kg. Đắk Nông 142.000 đến 142.500 đồng trên kg. Gia Lai 141.000 đến 142.000 đồng trên kg. Phú Yên 141.000 đến 142.000 đồng trên kg. Kon Tum 141.000 đến 142.000 đồng trên kg.
Đồng Nai 143.000 đồng trên kg. Lâm Đồng 143.000 đồng trên kg. Bình Phước 143.000 đồng trên kg. Bà Rịa Vũng Tàu 143.000 đồng trên kg. Phú Quốc 141.000 đồng trên kg. Bình Dương 143.000 đồng trên kg. Giá tiêu nội địa đang bước vào nhịp phục hồi mang tính ổn định, cho thấy lực cầu thị trường đã có dấu hiệu cải thiện rõ rệt sau giai đoạn điều chỉnh. Tuy nhiên, hiện tượng thu mua dưới giá vẫn còn xuất hiện cục bộ tại một số khu vực, phản ánh sự thiếu đồng đều trong hoạt động thị trường. Diễn biến hiện tại cho thấy thị trường đang trong pha tích lũy, tạo nền giá trước khi có thể hình thành một xu hướng tăng rõ ràng hơn. Ngày 21 tháng 03 năm 2026 cho thấy thị trường hồ tiêu đang vận động theo hướng tích cực, với đà phục hồi đã bắt đầu hình thành. Dù vậy, sự phân hóa về giá và hoạt động thu mua vẫn là yếu tố cần lưu ý. Bà con nên theo dõi sát diễn biến để lựa chọn thời điểm bán ra hợp lý, tối ưu hiệu quả kinh tế. Kênh Miệt Vườn Tây Nam tin rằng, với sự chủ động và nắm bắt thông tin kịp thời, bà con sẽ tận dụng tốt cơ hội mà thị trường đang mang lại. Cảm ơn quý bà con và anh chị đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng kênh. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá tiêu ngày càng khởi sắc. Hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.